Xin chào các bác nhé. Mình lên video cái con máy TF41 4148 100W. Đấy thì con máy này như sáng ngày bác nào xem video lúc sáng ngày lúc mình bóc ra đấy là độ chế sai, và thứ hai nữa đó chính là nó chạy sau khi mà sửa xong chạy thì nó nóng một vế, không cân phép nhé, nóng một vế. Mặc dù là mới bóp cò chưa đầy 30 giây thì nó đã lên nhiệt độ đến 70 độ rồi. Đấy thì sau khi mà mình căn chỉnh và sửa chữa lại nhé, thì hiện tại bây giờ là cái máy nó đã hoạt động bình thường và auto quạt cũng để nguyên vậy được. Và bây giờ mình sẽ test máy cho các bạn xem con máy sau khi mà được mình sửa chữa làm lại nhé. Bạn nào mà chưa xem ở cái video sáng ngày lúc sửa lên máy test ấy, nó nóng ấy, nhiệt độ báo ấy, thì các bạn có thể xem lại. Vì lúc sáng ngày nó nóng nguyên một vế bên này, còn vế bên này thì mát rượi. Nhưng mà sau khi mà sửa chữa lại thì bây giờ mình sẽ test cho các bạn xem về cái máy. Đây là hiện tại bây giờ là mình không sử dụng quạt nhé. Dây quạt là mình đang bỏ ra một ấy này, đang bỏ ra và không cắm vào, tức là không dùng đến quạt. Đấy, dây quạt bỏ riêng ra. Đấy, và bây giờ mình sẽ test cho các bạn xem là cái máy nó chạy đây nhá, không cần dùng quạt này. Quên chưa cắm cái gì ta. Xem rồi, ok. Nó cái dây này mình nối vào nó tiếp xúc không tốt. Và bây giờ mình sẽ test cho các bạn xem này. Hiện tại là không dùng quạt nhé, và mình để cho máy chạy suốt như thế này luôn. Đó, và mình sẽ đặt kiểm tra các chức năng cho nó này. Đó, đây là chế độ băm nhá. Sáng ngày thì băm không chạy. Đó, băm này. Và đây là chế độ to nhỏ của điện áp. Đấy. Và cái điều đặc biệt quan trọng đó chính là mặc dù chạy như thế nào thì cái máy của chúng ta nó vẫn mát nhé. Nó không có một cái hiện tượng nóng mặc dù là không sử dụng quạt. Đây các bạn nhìn này. Đấy, quạt không hề sử dụng nhé. Và dòng mình đang đẩy này ở 50 cho các bạn xem này. Đấy, bóng này, kéo bốc khói bóng lên. Đó, máy chạy rất là mát anh em nhé. Và mình sẽ kẹp nhiệt độ cho anh em xem này, để mình kẹp nhiệt độ ở hai vệ cho anh em xem nhé. Chạy ở một cái thời gian nhất định như thế này, nhưng mà cái máy của chúng ta cái nhiệt độ kiểu gì rồi, đừng bảo mình là hết pin nhé. Đấy anh em xem, chạy bốc khói nhưng mà
Cái gỗ của mình nó sắp cháy rồi đấy. Cái nhiệt độ điên thế. Anh em xem nhé, mặc dù chạy như vậy này, cái nhiệt độ này mình phải giữ tay để ghim dây đấy, nhưng mà nhiệt độ rất là mát. Nó chỉ ấy thôi, nó chỉ ở tầm 27 28 độ và nó sẽ không lên, mặc dù là mình kéo bóng rất là lâu, nó không như kiểu sáng ngày đâu. Cái này chúng ta đây là còn chưa dùng gì đến quạt nhá. Nếu như mà để mà sử dụng đến quạt các thứ ấy thì nó còn rất là ấy nhá. Đó. Và nhiệt độ thì cực kỳ là mát. Đây mình sẽ đặt luôn sang bên này cho các bạn xem là cái nhiệt nó lên cân hay không thì đó các bạn xem. Mặc dù là nhiệt ở bên vệ nào nó cũng rất là cân nhá, không hề sai lệch. Đấy, chạy hai vế gần như là cân bằng. Và các bạn đó, mình sẽ đặt sang bên này này. Đây là mình chưa dùng quạt nhá. Nếu như dùng quạt thì nó sẽ mát và nó không tăng nhiệt nữa. Đấy, dù đặt ở bên nào thì nó cũng rất mát. Mà mình kéo bóng suốt nãy giờ mấy phút rồi đấy, mà chưa hơi phải dùng đến quạt. Chạy rất là mát nhé. Đấy là một cái cách mà làm máy. Nhiều anh em cứ nói rồng nói phượng, nhưng mà đến khi mình sửa lại các cái con máy của anh em ấy làm ấy, đấy, thì tư tưởng của anh em là cứ luôn luôn là làm lấy được tiền thôi, chứ còn để mà làm cho khách ổn định máy và tìm ra được cái bệnh cho người ta thì anh em gần như là không thể. Anh em tức là chỉ hỏng đâu thay đấy, và thậm chí là anh em còn làm bệnh nó đang nhẹ, anh em còn làm cho nó nhẹ hơn nhiều. Anh em hiểu ý không? Có nghĩa là bệnh nó đã bị ốm rồi, anh em còn làm cho nó ốm thêm. Anh em nhìn, mặc dù kéo bóng cháy gỗ, nhưng mà nhiệt độ không bao giờ vượt quá được cái mức ấy. Đây là mình đang kéo Granite nhá, dàn rất là mát này. Kiểm tra cả hai dàn này, hoạt động rất bình thường này. Đấy, nếu như mà một con máy mà sáng ngày mà kéo như này thì chắc là cháy bung bét phét hết rồi. Đấy, anh em nào chưa xem thì có thể xem lại ở video 1. Còn đấy, nhiệt độ này rất đều nhá. Vế này này 42,6 này. Vậy này này. Đây là chưa dùng quạt anh em nhé, lưu ý nhá. Còn dùng quạt thì chắc là nó không lên nổi nhiệt độ đâu. Nếu như mà ấy này 42 này, tức là nhiệt độ không có sự chênh lệch hay là thay đổi, nên là lên đều và chạy hoạt động là hoạt động đều. Mặc dù dòng mình đang để cho ăn này, anh em nhìn này. Đấy, dòng đang để 50% nhá. Chạy Granite, kéo một bóng 1000 như sáng ngày. Nhưng mà anh thấy sau khi sửa nó có một cái sự khác biệt rõ rệt. Đấy, cực ấm cả hai và nó không được phép là nhiệt độ dâng quá. Sáng ngày mới chỉ có bấm có 1 phút thôi mà nhiệt độ đo nó đã lên đến 58 độ rồi. Còn bây giờ thì gần 10 phút chạy, không quạt không gì. Đấy, mà nhiệt độ thì nó rất là mát nhá. Đấy là mình chưa lắp quạt, chưa lắp bất kể một cái gì. Và nhiệt độ ở đây này. Đấy, còn sáng này còn có quạt cơ, còn có quạt để thổi. Đấy nhá, 47 này. Và từ từ nó, nhiệt độ thì tất nhiên là không dùng quạt thì từ từ nó sẽ lên rồi. Nhưng mà này, đấy, rất là mát nhá. Tức là nó không thay đổi cái nhiệt độ. Đây mới gọi máy là chạy cân đều hết. Thì con này là của bác khách ở con này là của bác khách ở cái gì nhỉ? Cái gì Long An hay Long Yết gì, bác mua là bác mua kiểu hệ thanh lý thôi. Nhưng mà cái này là bác bị lừa, chuẩn là nói đúng hơn là bác bị lừa là chính xác. Bởi vì là máy nó biết là có bệnh rồi nên là nó bán cho bác.
cay thích nhờ. Cái này tự nhiên đang yên đang lành bị bật ra. Đó. Và đây là cái video test máy sau khi mà sửa xong với cái nỗi bệnh đó chính là không chỉnh được tốc độ băm này và không chỉnh được to nhỏ này. Đó. Và thứ hai nữa là không nóng, cháy, hạ nước, lổ phét. Bởi vì sao? Sáng ngày vừa mới bóp có 30 giây thôi mà cái này nó đã lên đến 80 độ thì không cháy với là lạ, mà nó lại chạy có một vế, còn bây giờ nó là chạy 2 vế thì nó khác. Thì cái thời gian mình test không dùng quạt đấy, như các bạn thấy là cái quạt ở đây hiện tại này còn chưa thèm cắm đến mà nó còn chạy được như thế này, thì các bạn đánh làm sao cái máy nó nóng được. Bởi vì là đánh làm sao các bạn cắm test suốt như này của mình được. Đây các bạn nhìn này, đốt nóng chảy cái này ra. Nếu như mà đặt cái đồng hồ mà vào cái đám chỗ phần nhiệt độ này ấy, thì có lẽ là mình nghĩ là nó phải lên đến căng lắm đấy. Đây mình sẽ đặt thử nhá. Ôi, cái pin này. Chúng ta sẽ kiểm tra này. Lên rất nhanh nhá. Đó, nếu như đặt này, đồng hồ chạy lên vù vù luôn. Anh em thấy chưa? Nó nhảy vù vù luôn. Đấy. Và xin chào anh em nhé. Chúc anh em làm sao mà đi mua máy ấy thì chọn đúng người. Đấy, thứ hai nữa là sửa máy vậy, chọn đúng nơi để tránh bị mất tiền oan. Nhiều khi là anh em cứ ham rẻ một vài đồng, xong rồi cứ thấy người ta thanh lý nói là bận công việc rồi là thế nọ thế kia, rồi là không bỏ nghề rồi thế nọ thế kia. Nói chung là toàn quả lừa. Và cũng rất nhiều các bạn thợ ấy, mình nói thật, tay nghề thì không có, nhưng mà làm thì ối rồi ôi, nhận vào làm của người ta, xong là khoan đục các kiểu lại là bung bét hết ra. Xong đến lúc đấy, như con máy này lúc sáng này đấy, tự nhiên cái máy nó đang chạy một vế, nó đã nóng, bỏ con máy ăn lên được rồi. Các bố còn đi thêm cho nó 2 cái quả tụ to trà bá kéo vào, mà đánh thêm vậy cũng có đánh được đâu. Mà người ta đánh cứ 5 phút lại cháy máy một lần, 5 phút lại cháy máy một lần. Đây là cái con máy này này, là nó do ông chủ trước ông ấy gửi cho thợ nào đó nâng cấp bảo hành hay là sửa chữa gì thì mình không biết, nhưng mà cháy khét mù, đen xì hết một vảng này. Rồi bố chẳng sửa được cái bệnh đấy, rồi bố lại quay ra bố thêm 2 con tụ vào cho người ta nữa, về người ta đánh không được, nó cháy, người ta sửa xong người ta lại lừa bán cho ông này. Và ông này mua về thì mình nghe nói là mua thanh lý về, sau đó là cũng hạ nước đột ở đâu, đột là đột mấy con này này, mấy con phét này này. Đấy, nó nổ tan tinh hết ra như thế này. Rồi là bởi vì nó nóng quá mà, vừa mới bóp 30 giây nóng hổi ra thì nó chả lổ. Xong rồi là lại gửi về cho mình. Thì đấy, nhưng mà mình sửa thì mình, trước khi mình sửa bất kể gì mình cũng phải tìm khắc phục xong nguyên nhân rồi mình mới sửa. Và con này thì lúc nãy có điện cho bác khách là làm cho bác xong rồi. Nhưng mà ý định của bác là muốn bắt cá diêu hồng với lại cái gì đấy cơ. Nhưng mà mình kiểm tra thì mình có nói bác là cái tần số của cái con TF này này nó thấp lắm, nó không bắt được những cái dòng rô phi hay cá diêu hồng. Nếu như mà muốn bắt thì có lẽ là mình sẽ tư vấn bắt thêm lại cái mạch MCU, tức là bỏ cái này đi, hoặc là mình sẽ chuyển sang làm cái bích của mình nó tần số cao thì mới bắt được những cái dòng đấy. Chứ còn như cái này thì chỉ bắt cá trắng thôi, bởi vì là mặc định của những cái dòng máy mà Trung Quốc này sản xuất này thì tần số của nó bắt cá trắng rất sướng và rất nhạy nhá. Còn riêng về nói về rô phi hay là nói về các cái loại cá khác thì là nó hơi kém. Nó kém không phải là do máy mà do tần số người ta làm, người ta chỉ thích cá trắng thôi. Còn ở bên mình thì thích rô phi. Và ở bên mình cũng có rất nhiều bạn là không thích rô phi. Đấy, cho nên là cái lý do là để chiều lòng các bạn thì nó sẽ sinh ra nhiều thứ, chứ nó không ai sản xuất theo ấy. Vậy cho nên là cái máy các bạn đặt ấy nó khác với lại cái máy các bạn mua sẵn. Cái máy các bạn mua sẵn hoặc là những cái ông rời hơi đất hỡi nào đấy, ông cứ làm tràn lan ra cả hàng mấy chục chiếc này, xong ông bán này thì mua về hên xui à. Đấy, có người thì khen đánh ngon bởi vì người ta không đánh rô phi, còn có người thì bảo đánh không được.
Rồi là làm tràn nan ra thì mua thì nó hợp nước từng vùng, có vùng thì đánh ngon, còn có vùng thì không hợp thì sẽ vứt đi. Đấy, cho nên là cái lý do anh em tại sao lên mua máy đặt, dù làm thời gian nó hơi lâu tí nhưng mà nó sẽ ngon và đảm bảo cho anh em. Còn cái lý do mà đặt mà nó vẫn hỏng thì đấy là nói chuyện, cái câu chuyện nó là đồ điện tử thì nó hỏng nó là bình thường, nó chẳng có cái. Bởi vì là các bạn nên biết là một cái điện thoại nó qua hàng bao nhiêu khâu kiểm định, hoặc một cái ô tô, nhưng mà sao có những chiếc lỗi vừa mới hạ màn sản xuất xuống xe phát là đã lỗi rồi. Đấy, nó là đơn giản, cho nên là anh em đừng bao giờ nghĩ những cái gì mới mà không bao giờ hỏng. Đấy, mà nó chỉ một vài cái vấn đề nó không được test kỹ, hoặc là trong cái quá trình vận chuyển các thứ thì nó hỏng là bình thường. Mình nghe rất nhiều các bạn gửi máy về cho mình sửa, bảo máy vừa mới mua của nó được mấy ngày hỏng, mà con máy mua của bác thì đánh mãi không hỏng. Nhưng mà mình bảo rồi, cái đồ điện tử không nói mạnh được, mình cũng chẳng dám cam kết. Nhưng mà cái vấn đề nó ở cái chỗ là hỏng hay không thì có sửa chữa, có bảo hành, không từ chối là được. Còn nói về đồ điện tử nhá, như một con máy đang test ở đây bình thường như thế này, em gặp rất nhiều trường hợp rồi, đóng vào gửi về cho khách, tự nhiên nó chẳng chạy nữa. Mà rõ ràng là mình đã sửa ngon lành cho khách như thế này rồi, mà khách bảo là hay mày sửa kiểu gì về chẳng chạy gì, lại phải bảo bác gửi quay lại đây em làm lại. Bởi vì đi nó vận chuyển, nó ném các thứ, nó có lương nhẹ đặt như mình đâu. Đấy, nó còn rất nhiều cái phức tạp. Cho nên là em nói tới đây thôi, và hẹn gặp lại các bác ở video sau. Xin chào và hẹn gặp lại nhé. Và nếu như mà bác nào mà có nhu cầu sửa chữa hay là lắp đặt hay là đặt mới hay là làm gì đó thì cứ liên hệ cho em, số điện thoại là 0961 338 111. Zalo của em cũng là 0961 338 111 nhé. Và hẹn gặp lại các bác ở trong những cái video sau. Và các bác lưu ý là khi mua máy nên chọn thợ sửa, và chọn tốt nhất là nên làm mới, đừng mua thanh lý làm gì. Bởi vì là hàng thanh lý em làm máy với thu mua bao nhiêu chiếc rồi, em chưa thấy chiếc nào ngon mà người ta thanh lý hay là người ta ấy cả. Đấy, cái này thì em nói rất nhiều rồi. Còn mua máy thì anh em ta nên chọn thợ hoặc sửa máy vậy, chọn đúng người. Thì cái máy của anh em làm tất nhiên là nó sẽ có cái lương tâm hơn và nó đảm bảo hơn. Còn giá thành thì người ta làm nó phục vụ cho anh em, người ta chu đáo cẩn thận thì giá thành nó sẽ đắt hơn là ông làm ẩu. Ví dụ như kiểu cùng một cái máy như này, ông vừa rồi đấy đi sửa nâng cấp mất hàng 500-600 nghìn, nhưng mà về vẫn cháy, đánh vẫn không được. Đấy, nhưng mà về tay một người thợ nào đó, người ta làm nó ok thì là người ta sẽ lấy cao hơn. Nhưng mà cái máy làm ra nó là cái máy chứ nó không phải đồ bỏ đi. Đấy là cái lưu ý. Và xin chào, hẹn gặp lại anh em.